vẫn có những câu hỏi thì rất đơn giản là trong thời gian mà chú truyền ấy thì làm sao để tiếp nhận năng lượng tốt nhất, và làm sao để có một câu hỏi của anh là anh cũng học lớp 2 rồi, là khi mà họ nhận năng lượng thì khi mà anh đi tập thì anh hay bị mất tập trung ạ. Thì làm sao để có thể tập trung hơn ạ? Chú có thể giúp chia sẻ thêm không ạ? Để có anh chị em có một cái sự cải thiện và tiếp nhận năng lượng hiệu quả nhất thì cái việc đầu tiên là chúng ta giảm đi những sự căng thẳng trong cái thời gian anh chị em đến với tiếp thu năng lượng. Có nghĩa là con người chúng ta nằm trong cái trạng thái hay bị chi phối vào những cái đời sống sinh hoạt hàng ngày, công ăn việc làm, rồi vợ chồng con cái nội ngoại hai bên, nó rất là nhiều những điều làm cho mình bị chi phối. Thành ra khi chúng ta làm việc không còn tập trung nữa. Khi anh chị em đến với cái năng lượng gốc thì anh chị em phải hiểu ngay là muốn được cái sức khỏe tốt thì mình phải mà gọi là xóa đi những cái buồn phiền đó đi, phải để nó qua một bên. Đừng có quan trọng cái thời khắc này nữa. 5 phút này là cái tình thương yêu cho chính bản thân mình, và mình muốn đạt được cái nguồn năng lượng hiệu quả nhất thì mình phải bỏ đi những cái ưu phiền, những cái phiền muộn qua một bên, và mình phải bỏ vô cái trạng thái là trình bày anh chị em là phải vui vẻ, chứ đừng có sầu rồi lo lắng, hay là cảm thấy phiền muộn, nó bỏ nó qua bên. Đừng, bây giờ là 5 phút này của tôi nha, tôi đến tôi tiếp thu năng lượng đó, và anh chị em dưới cái trạng thái nhẹ nhàng, và anh chị em mong muốn là mình được mau khỏi bệnh, thì anh chị em tiếp thu năng lượng với một cái trạng thái là với cái xác suất nó cao nhất, hiệu quả nhất, thì phần năng lượng này nó đủ để giải quyết những cái trạng thái sức khỏe của anh chị em ngay, và sức khỏe anh chị em thay đổi liền khi tế bào gốc, những tế bào trong cơ thể của anh chị em nó đầy đủ năng lượng này, nó hoạt động tốt. Cũng có thể là mình có thể dễ hiểu rằng sau một ngày làm việc mệt nhọc, sau buổi sáng, buổi trưa, buổi chiều, và sau khi những cái thời gian làm tốn hao năng lượng, là anh chị em có một người nào đó soạn sẵn cho anh chị em một cái bữa cơm trưa đầy đủ những dinh dưỡng, những chất lượng, và những cái thực phẩm là những cái thực phẩm mà anh chị em thích nữa, thì đó là một bữa cơm trưa tuyệt vời, phải không ạ? Rồi khi anh chị em về nhà, những cái người vợ mình hay là những người thân mình dọn cho mình một cái mâm cơm sẵn, mà những cái đồ ăn đó là những thực phẩm mà mình yêu, mình thích nhất, rồi cộng với những cái sự mà liên hệ với những người xung quanh mình, vợ mình tặng cho mình một cái ôm nồng ấm, rồi cho mình một cái nụ cười và hỏi han gì cái công việc làm của anh, có cái sự quan tâm, thì cho em thấy nó rất là hạnh phúc những cái thời điểm đó. Và cái điều này mình rất là dễ dàng để làm, chứ không phải là khó khăn gì hết. Chúng ta thay đổi một tí, quan tâm cho nhau một tí, và cái phần đó nó sẽ bổ sung cho cái cuộc sống của chúng ta, cái phần năng lượng của chúng ta nó sẽ phát huy rất là cao. Vì vậy khi anh chị em đến cái thời gian để nhận năng lượng từ chú, thì anh chị em phải để tất cả mọi việc qua một bên này. Là giờ này tôi đang sắp sửa có một cái bữa tiệc, mà bữa tiệc này những tế bào trong cơ thể chúng tôi nó rất là thích thú, và đúng là những thực phẩm của nó yêu, thì anh chị em lấy năng lượng một cách là hiệu quả nhất. Đó là những cái kỹ thuật rất đơn giản thôi, không có gì hết. Ngược lại trong vấn đề anh chị em tập cũng vậy, từ lớp 1, lớp 2, lớp 3, lớp 4, mình tập 5 phút này là mình phải thương yêu cái bản thân của mình, thương yêu tế bào của mình. Nó làm việc cho mình ngày đêm. Anh chị em thấy trái tim không? Nó đập hoài, nó không bao giờ ngưng nghỉ, và cũng chẳng bao giờ nó than phiền anh chị em, không có gì hết trơn. Nó tình thương yêu là nó thể hiện một cách gọi là liên tục và không có một cái giới tuyến. Chỉ khi nào mà anh chị em không còn giúp nó nữa thì thôi, thì nó ngưng. Thì chúng ta phải hiểu rằng cái cơ cấu trong cơ thể con người mình nó cần những cái sự bổ sung, cái sự quan tâm mật thiết rất là nhiều, từ chính bản thân của mình, từ cái tư tưởng của mình, từ những cách mình sống, mình sinh hoạt, rồi ngoài cái phạm vi này còn cái môi trường xung quanh mình nữa. Người ta có thể sống trong một cái môi trường gọi là buồn phiền, nhưng mà mình đừng bao giờ để mình buồn phiền, và không bao giờ để cho những cái buồn phiền đó lấn vào cái đời sống của mình. Đó là cái cách sống mà gọi là hạnh phúc nhất cho mình. Và nếu mà một người buồn phiền mà anh chị em giống người ta, anh chị em buồn phiền nữa, thì cái hai người buồn phiền mà cái cả một cộng đồng buồn phiền như vậy, thì anh chị em thấy không có hạnh phúc rồi đó. Là tất cả những cái phần năng lượng nó làm cho chúng ta đình trệ hết, chúng ta không thể nào tiếp cận được với những cái phần năng lượng hiệu quả để giúp cho tế bào nó phát triển và nó duy trì cái sự sống cho chúng ta trong một cái trạng thái tốt nhất. Vì vậy khi chúng ta gặp những cái trường hợp mà
gọi là mình nói là tiêu cực đó, anh chị em vẫn minh định rằng tôi hiểu điều đó và tôi không cần phải đi vào vấn đề đó. Và anh chị em làm chủ bộ não của mình, làm chủ thể xác của mình và làm chủ một cái kho tàng kiến thức của anh chị em trong cái hành trình anh chị em sống hiện tại và anh chị em bước trong cái tương lai. Anh chị em không bao giờ bị những sự việc khác nó chi phối để làm cho anh chị em bị tổn thương trong những vấn đề hiện tại cũng như những vấn đề trong tương lai. Đó là một cách dễ dàng nhất. Và anh chị em thấy rằng đó là gì lợi ích cho mình, lợi ích cho chính mình, mà mình phải thực hiện cái điều này. Cũng như anh chị em nói giờ tôi muốn sống thì anh chị em phải hít oxygen thôi, mà anh chị em bình cái mũi lại anh chị nói giờ tôi không muốn sống nữa, có được không ạ? Chúng ta phải có một cái sự việc, một cái nhìn mang lại lợi ích cho mình, không phải nói cái gì mình nói. Chú rồi nói là thật sự cho nó là cái tình thương của mình cũng vậy, tình thương mà không có lợi ích thì cái tình thương nó sẽ đi vào cái con đường ngắn lắm. Mà tình thương mang lại những cái lợi ích và trân quý và cống hiến cho nhau, nó sẽ có một cái đường dài và nó sẽ thuận lợi lắm. Thì chúng ta phải hiểu, chúng ta đừng có quan ngại hay cái gì cũng đặt lợi ích vô đây hết. Đúng, cái lợi ích là nó sẽ bổ sung cho những cái sự sống để mình có một cái tương lai trọn vẹn hay không. Ai cũng muốn có cơm ăn, cơm no áo ấm, ai cũng muốn một cái đời sống sung túc cho chính bản thân mình và những người thân của mình. Thì tại sao chúng ta không có một cái nhìn thông minh hơn để chúng ta cải thiện những sự việc đó? Và cái sự việc này nó không có đòi hỏi chúng ta phải tốn công tốn sức nhiều, chỉ cần chúng ta vạch ra một cái hướng đi mà tạo được cái sự hạnh phúc cho chính bản thân mình đầu tiên đó. Và cái sự việc làm đó là một cái lợi ích đầu tiên đó. Anh chị em nghĩ rằng bây giờ tôi tạo cho mình một cái nụ cười, tôi tạo cho mình một cái sự nhẹ nhàng, tôi vui vẻ với những công việc làm ở đây, và từ ngày hôm nay bắt đầu tôi vạch ra một cái hướng đi là cộng với cái phần năng lượng để bổ sung cho tế bào. Và cái tế bào từ hai cái sự kết hợp giữa chính anh chị em đó, và cái phần năng lượng bổ sung cho tế bào, thì cái cuộc sống anh chị em nó thay đổi liền, bệnh trạng nó tự nhiên nó tiêu tán liền, không còn làm cho thể xác mình phải bị đau khổ và bị kiệt quệ nữa. Nó rất là đơn giản chứ không khó, vì vậy chúng ta đã có cách thức rồi, chúng ta đã có kỹ thuật rồi, chỉ cần đòi hỏi anh chị em nhận thức và minh định rõ ràng cái công việc của anh phải làm điều gì để được những cái điều đó. Và tại sao những người khác đã được rồi, anh em thấy những người học năng lượng gốc, bước vào năng lượng gốc thì họ có một cái việc thay đổi cuộc sống liền, thay đổi những cái hành vi, thay đổi những cái cử chỉ, thay đổi những cái làn da, thay đổi những cái nét mặt, và những cái nụ cười rạng rỡ và cái tình thương yêu chân thật từ trong cái linh hồn mình nó tỏa ra ngoài, chứ không phải là mình đang như là sống trong một cái sự là che giấu những cái khuyết điểm của mình để rồi chờ đợi những cái thời điểm nó đến với mình đem những cái này ra. Thì thật sự ra ai làm cái gì cũng nói là mình đúng hết à. Nhưng mà chúng ta phải hiểu rằng đôi lúc mình phải cân nhắc lại những cái việc làm của những người đi trước để coi cái đúng này nó có hiệu quả hay không, hay cái đúng này nó mang cho mình một cái sự tổn thương thì chúng ta không nên làm. Thí dụ đơn giản đi, hình thức là quát tháo người này quát tháo người kia, anh chị em thấy không? Một người tự nhiên đến gặp anh chị em la rầy anh chị em đủ thứ điều kiện hết, không có cái gì hài lòng, thì anh chị em cảm thấy như thế nào? Đâu có vui đâu. Nếu mà mình muốn thay đổi người ta, mình phải có một cái sự nhẹ nhàng và mình chia sẻ những cái kinh nghiệm này ra để người ta thấy cái này nó đúng, tôi phải thay đổi lại để tôi được những cái hạnh phúc giống như anh, giống như chị, giống như cô bác đi trước, thì nó rất là hạnh phúc, không ạ? Chú thấy một số người mà những cái thời kỳ mà chú còn trẻ đó, những người mà gọi là các vị mà gọi là, mình nói sao đây, nó là giống như những gì mà gọi là nghiêm, nói chung là đạo đức, và những người gọi là thánh thiện, mà gọi là những người mẫu mực, những vị thầy của mình đó, là những ông bà mình đó, những người lớn tuổi đó, là những người rất là nghiêm khắc. Nghiêm khắc đây là muốn tạo cho mình một cái khuynh hướng là phải đi theo những cái luật lệ đó, mà hở ra là la không, hở ra là la, hở ra là đánh không. Trời, chú thấy cái việc đó hồi nhỏ như chú vậy, trong hoàn cảnh đó chú thấy chú thật là xót xa đó, quánh đau quá. Mà mình những người trẻ, những cái thế hệ trẻ nó đâu có sự hiểu biết nhiều đâu, mà hở ra là phạt, hở ra là phạt, mà không có sự dẫn dắt trong một cái sự nhẹ nhàng, cái sự yêu thương. Phạm lỗi chút xíu thôi, nắm tay kéo sòng sọc lên, giống như là kéo tội phạm nữa, vô văn phòng rồi tội gì xé cái lá thơ
thì thôi nằm xuống quýnh 4 cây chảy máu đít. Anh chị em thấy không? Mà chú thấy không phải cái hình phạt đó cho chú không, mà lứa tuổi của chú hồi xưa là bị quýnh te tua hết, quýnh dữ lắm. Rồi về nhà gặp ba mẹ đôi lúc cũng vậy, dạy thì ít mà la thì nhiều. Rồi cái sự mà buồn phiền của những đứa trẻ nó không còn cái sự là hồn nhiên, không còn sự nhẹ nhàng, nó tạo cho nó một cái áp lực. Tại sao tôi làm sai như thế này mà lại sao lại xử phạt tôi quá nhiều như vậy? Có người nói quýnh răng đe đó, quýnh một cái thôi là đau tới già, như tới già. Cái sự việc này nó làm cho mình tổn thương lắm, làm cho thấy những người xung quanh mình không hạnh phúc đâu. Thành ra chúng ta phải có một cái nhìn thông minh lại, chúng ta phải có một cái sự dạy dỗ cũng như là sự giao tiếp với những người xung quanh chúng ta một hình thức nhẹ nhàng hơn, cởi mở hơn, thân thiện hơn, cũng như là đừng có rào đón quá, cũng như là đừng có tạo những cái khoảng cách cao thấp nhiều quá. Thân thiện đi là nó vui vẻ. Chú thích nhất là cái điều thân thiện đó. Bởi vậy chú nói với anh chị em đó, có nhiều người nói hơi mình phải làm một ông thầy để mà mình có một cái vị thế là uy nghi, mình chững chạc để mình nói người ta mới nghe mới sợ. Chú không thích điều đó. Mà chú không phải là cương vị một người thầy cứ đổi chú hoài. Chú nói không, chú là chịu thì chịu, không chịu thì thôi. Bây giờ chú xin anh chị em một điều, anh chị em lớn tuổi, anh chị em cứ thoải mái gọi chú là em đi, chú Phúc, em Phúc cũng được, không có gì trở ngại hết. Còn những người mà ngang hàng chú là anh em đi, còn những thế hệ trẻ đi gọi chú đi, thân thiện vậy, nó rất là vui và rất là hạnh phúc khi chú nghe anh chị em gọi là chú Phúc. Có một cái người, cái việc này đó, mà ở trên đất Mỹ này cái người này đến chú chữa lành, cứ gọi chú là thầy không. Chú nói không, nếu mà anh gọi tôi là thầy đó là anh đi kiếm thầy khác đi, tại vì chú không phải là thầy. Mà nhất định là nói sao nói cũng gọi là thầy thôi. Một ngày gì đó, cái gì mà câu nói gì đó Hoàng Anh, cái gì đó nhất gì đó, một chữ cũng là thầy, nửa chữ cũng là thầy ạ. Nhất tự vi sư ạ. Cái chuyện đó để chuyện cho những cái vị thầy mà thật sự đi, còn chú không phải là vị thầy đó. Chú là một người kỹ thuật viên với anh chị em thôi. Nó giống như anh chị em cầm cái điện thoại, anh chị em đi vào trong cái tiệm mà cái nơi mà nó hòa mạng Mobi hay là gì đó, hay là ở Việt Nam Vinaphone gì đó, anh chị em vô cầm cái điện thoại vô. Bây giờ tôi muốn 3G nè, chung tiền vào xong anh chị em tha hồ sử dụng 4G, chung tiền 4G, 5G, chung tiền 5G, xong là anh chị em thoải mái, anh chị em muốn làm gì làm, nó hạnh phúc và nó sướng à. Còn bây giờ chúng ta cứ sống trong một cái môi trường mà gọi là căng thẳng quá, nó mệt lắm, mệt với những công việc rồi, còn về gặp những người đó còn mệt thêm nữa thì chú thấy giảm bớt tí cho nó vui, thân thiện hài hòa đi cho nó vui. Đó là cái kỹ thuật mà chú thấy là chú học hỏi những người xung quanh rất là nhiều, và chú quan sát những cái công việc đó rất là nhiều. Anh chị em biết không, có gì một số những người mà gọi là chú xin thoảng chú đi lễ đó, những cái vị linh mục ở bên đó, bên đây nè, đứng ở đằng trước cửa nhà thờ, bắt tay từng con chiên dẫn vào trong. Anh chị em thấy một cái sự mà tiếp cận với cái môi trường xung quanh, những con người xung quanh mình, giống là con chiên của mình, nó rất gần gũi và rất thân thiện. Chú nhìn cái hình ảnh của một vị linh mục đứng trước cửa nhà thờ, bắt tay từng người đến nhà thờ để dự lễ, và sau đó xong lễ lại đi ra ngoài bắt tay chào mọi người về nhà. Đó, cái hình ảnh đó mà chú nó ấn tượng về chú đó. Bởi vậy chú nói chú muốn học cái đó. Cái đó nó rất là lịch sự, rất là thân thiện, và rất là gọi là văn hóa. Nó cái hình ảnh mà chú thấy được chú khi chú đi lễ, và chú thấy sao mà có một cái vị linh mục này gọi là tuyệt vời như vậy. Tất cả mọi người chúng ta đều có một cái môi trường, sống trong cái môi trường mà gọi là chan hòa, yêu thương và thân thiện như vậy. Anh chị em thấy hạnh phúc biết bao, hạnh phúc lắm. Mà mình nghĩ là cái vị linh mục đó bắt tay những người đó, anh chị em nghĩ là những người con chiên, những người đến đó để mà cầu nguyện, đến để nghe cha giảng, thì cái người đó có thể là nó hạnh phúc không? Nhưng mà tôi biết chắc rằng cái vị linh mục đó là người hạnh phúc nhất khi thấy nhiều người đến với cái nơi thánh đường của đạo giáo mình và hành lễ và điều yêu thương, điều thân thiện hết. Thì chú thấy những cái cử chỉ đó nó rất là văn minh.
và rất là hạnh phúc. Phải không? Đó là những cái văn hóa của một số những nơi mà chú đi đến, chú gặp những con người có địa vị trong xã hội, nhưng mà họ rất bình dân và thể hiện cái tình thương đó trao hòa tới mọi người hết. Chú cũng học cái đó. Nhiều khi trong lớp học anh chị em thấy chú về đó, chú về trong lớp học đó, mỗi lần mà trước khi giờ học đó, chú đi bắt tay từng người. Chú muốn là có một sự thân thiện và một cái sự gọi là gần gũi với tất cả mọi người. Đây là một cái sự thân thiện từ trong trái tim mình, chứ không phải là mình làm màu, không phải là mình muốn tỏ vẻ là mình là một cái người gọi là trí thức, một cái người gọi là yêu thương, mà đó là một cái tình thương gần gũi nhất mà mình có thể đạt được. Bởi vậy năng lượng chú dồi dào là vậy đó. Anh chị em muốn được như năng lượng giống như chú, anh chị em làm gì đi, thân thiện thật sự từ trái tim của mình. Mỗi cái bắt tay của anh chị em nó đầy ấm những cái phần năng lượng của yêu thương hết, và mỗi cái ôm nồng nàn của anh chị em đến những người đó thì nó tràn đầy cái sự thân thiện đó. Đó là những cái cách mà mình giao tế một cái thật sự nó khác biệt lắm, chứ không phải chúng ta ôm nhau bằng cái một cái là xã giao bình thường. Ý chú nói vậy anh chị em hiểu nha. Vấn đề đôi lúc tôi thấy người làm ăn kinh tế đó, họ đến với nhau với sự là họ lợi dụng, họ học hỏi những cái kỹ thuật mà gọi là giao tiếp để thân thiện nhất đó. Nhưng mà cái sự thân thiện đó sau cái ôm nằm ống đó, nồng ấm đó, sau cái ôm thân thiện đó, thì cả những cái sự buồn phiền nó nằm phía sau. Thì chúng ta không nên thực hiện như vậy đâu. Chúng ta phải có một cái sự thực hiện thông minh hơn, văn minh hơn và lợi ích lớn hơn. Và khi chúng ta thực hiện vậy, anh chị em biết không, cái sự kết hợp với tần số cộng 1/1 của anh chị em với nền văn minh không gian đó, là nó có hấp lực liền. Đó, có hấp lực liền, chỉ vậy thôi. Cái điều đó là cái điều mà chúng ta phải thay đổi thật nhanh. Cũng như một số anh chị em đến cái màn hình nhỏ này nói rằng hồi trước đó tôi giận người chồng, tôi giận người bạn, tôi giận ông anh, tôi giận cha, giận mẹ, giận không thể nào kết nối được. Nhưng mà từ khi học cái năng lượng gốc này, cái nhìn thấy những người bạn mình thay đổi nhiều quá, cái phải hỏi trời, tại sao người bạn của mình học cũng giống mình, sao mà giờ thấy bao nhiêu ông bệnh nhiều hơn mình, sức khỏe xấu hơn mình, mà giờ người ta khỏe mạnh, người ta tốt lành hơn mình, là tại sao mình cứ tà vậy hoài là không hết. Thì bây giờ anh chị em muốn hết rồi, anh chị em phải thay đổi, và thay đổi thật lòng. Mình phải làm quà với người ta trước, chứ tại mình là người gương mẫu mà. Anh chị em có công thức, anh chị học lớp lớn, anh chị học lên lớp 2, lớp 3 lên, anh chị em có công thức để hóa giải với người thân trong gia đình mình. Trời ơi, mình thì có chưa có gì hết trơn, mình hóa giải ai? Rượu thì uống nhiều hơn người ta, thuốc hút nhiều hơn người ta, la quát cũng nhiều hơn người ta, mà đồ hóa giải người ta chỗ nào? Hóa giải người ta nhớ nha, về lo cho tôi thêm nha, chẳng hạn như bây giờ phải mua rượu cho tôi uống nhiều nè, phải mua thuốc của tôi sẵn sàng khi là tôi cần là phải có nè, và cái gì tôi muốn là phải có sẵn cho tôi hết nha. Cái này không được rồi, cái này là bế tắc. Anh chị em hóa giải kiểu này là anh chị em không có hóa giải cái gì hết trơn rồi. Anh chị em tạo thêm buồn phiền nữa. Thì chúng ta muốn hóa giải người khác, chú chỉ anh chị em đó, nhất là anh chị em đã học rồi đó. Nếu anh chị em còn trên màn hình này, anh chị em tập 3 ngày cho chú liên tục đi, để trải nghiệm, để mình coi cái phần năng lượng của tế bào mình nó hấp thụ được bao nhiêu đó. Thì anh chị em tập 3 ngày mà cái sự ấm áp đều đặn hết cái phần xương sống của anh chị em đó. Và cái câu trả lời cho anh chị em thiết thực nhất là tế bào nó trả lời cho anh chị em đó. Đây, tôi cảm nhận những cái thông tin của anh gửi đến rồi đó, những cái năng lượng anh gửi đến cho tôi rồi đó, tôi cảm nhận được rồi đó. Tôi xác nhận là anh đã good, anh đã ok, anh đã thay đổi, và anh tiếp cận với cái tần số năng lượng và không gian với tần số hiệu quả nhất. Thì cái tế bào nó cho anh chị em biết đó. Và cái tế bào nó cho anh chị em biết là ngày thứ nhất, ngày thứ nhì, ngày thứ ba, lúc này anh chị em cảm hóa mới hiệu quả. Mình phải cảm hóa mình trước, mình phải là người tốt trước, chứ mình còn đầy dẫy những cái trắc ẩn hết. Mình thiệt còn tệ hơn người ta, mà cảm hóa cái gì không hiểu, mà cảm hóa tưởng từ sao cảm hóa gì, cảm hóa bắt người ta phục vụ mình không. Cái này thôi khỏi cảm hóa đi. Anh chị em tiếp tục học đi, và năng lượng anh chị em cũng không bao giờ giúp cho anh chị em cải thiện cái sức khỏe tốt được dưới cái trạng thái như vậy, không bao giờ được. Muốn cảm hóa người ta, mình phải sống trong cái sự thiện lành trước đó đã, mình phải hoàn hảo trước đó đã. Không phải 100%, anh chị em thay đổi từng bước đi. Mà nếu anh chị em thật sự thay đổi nhanh chừng nào thì cái lễ tới đến với anh chị em nhiều chừng đó. Ví dụ giờ nói tôi đào quá rồi, đào mấy chục năm không hết, bây giờ tôi muốn hết cái này,
anh chị em thấy một người ở 3 ngày là hết rồi. Nhưng mà tại sao mình hết rồi tái lại, hết rồi tái lại, hết rồi tái lại? Đó là trạng thái của anh chị em chưa dứt khoát đó. Anh chị em thí dụ cái đơn giản thôi nha. Bây giờ chúng ta hay nóng giận nè, gặp cái chuyện gì không vừa lòng mà chúng ta la liền, cự liền đó. Bây giờ mình nói bây giờ mình muốn được cái sự mà kết nối với năng lượng hiệu quả hơn để mình hết đau hết bệnh, thì mình đừng có la nữa, vậy thôi, đừng la nữa. Dùng những lời, dùng mỹ từ đi, dùng những cái lời gọi là lịch sự đi, mà mỹ từ thật chứ không phải mỹ từ giả vờ. Rồi ra đứng ra ngoài công chúng thì trời ơi, anh chị em thấy không, tôi là người lịch sự nhất à, tôi là người thiện lành nhất à, nhưng mà vừa quay vô trong phòng gặp nhân viên mình thôi quát tháo trời đất hết, la sùm trời đất hết, dùng những quy luật này quy luật nọ, bắt người ta phải làm thế này làm thế kia hết, làm cho quá sức đó. Rồi anh chị em thấy cái sự mà gọi là chưa có minh định rõ ràng trong cái trạng thái tình thương yêu đó, thì những cái trạng thái đó giảm hiệu năng để anh chị em tiếp thu năng lượng. Vì vậy chú khuyên anh chị em, khi anh chị em muốn được cái nguồn năng lượng hiệu quả nhất thì anh chị em phải thay đổi. Và cái sự thay đổi này anh chị em không có thiệt thòi gì hết trơn, hoàn toàn không thiệt thòi hết, mà mang về cho anh chị em một cái giá trị lợi ích cực kỳ lớn trong cái thời điểm mà anh chị em quyết định tôi từ nay tôi hay la quát người khác, bây giờ tôi không la quát nữa, mà tôi thân thiện với anh chị em bằng cái sự hài hòa tốt lành nhất kể từ thời điểm này, và không bao giờ la quát nữa. Cái chuyện đơn giản vậy thôi, thì anh chị em sẽ đem về cho mình một cái sự kết nối liên tục từng ngày, năng lượng bổ sung và năng lượng giúp cho anh chị em đầy đủ sức khỏe hết. Và từ đó tới về sau, anh chị em sống trong một môi trường sức khỏe cải thiện, đầu óc minh mẫn sáng suốt, hạnh phúc gia đình của anh chị em bắt đầu lan tỏa từ chính mình đến những người gần gũi mình nhất, và cái môi trường xung quanh sẽ được cải thiện từng bước một. Và thời gian cũng đã chấm dứt. Chú xin chào tạm biệt tất cả anh chị em và hẹn gặp lại anh chị em trong chương trình kế tiếp. Nếu anh chị em có những gì thắc mắc, anh chị em muốn chú chia sẻ để anh chị em nắm vững cái kỹ thuật này đó, anh chị em nhớ nêu lên nha. Và khi trở lại chương trình thì chú có những câu hỏi đó, chú sẽ trả lời cho anh chị em. Tại vì chú có nhiều cái sự việc lắm mà chú không biết anh chị em cần cái gì, và anh chị em muốn giải tỏa vấn đề gì, thì anh chị em cứ việc nêu câu hỏi đi, thì chú sẽ cố gắng để trả lời những câu hỏi cho anh chị em, để anh chị em nắm được và có một cái sự kết nối với năng lượng hiệu quả nhất. Và chú xin chào tạm biệt tất cả anh chị em, cũng như chào tạm biệt tất cả anh chị em trong ban tổ chức nhé. Chào.